Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu đi vào tìm hiểu sơ lược cái thanh taskbar trong phần mềm KiwiCode này. Theo quan điểm cá nhân của mình là một người mà đã biết dùng các phần mềm như là Revit hay Navisworks hay là SketchUp ấy, thì nếu như mà các kỹ sư QS chưa hề từng dùng các cái phần mềm dựng hình như vậy ấy, thì cái trải nghiệm ban đầu của người dùng sẽ là khá khó khăn. Bởi vì họ chưa hiểu hết về các cái nguyên tắc dựng hình và cái nguyên lý chung khi sử dụng các cái phần mềm dựng hình như thế này. Nhưng mà không sao. Trong thời gian tới thì cái thanh taskbar này sẽ được cải tiến rất là nhiều. Sau cái đợt mà mình tham gia cái cuộc thi BIM contest của cái bên KiwiCode này thì mình có được trao đổi với một số những kỹ sư, những người mà đã lập trình ra cái phần mềm KiwiCode này, thì mấy anh kỹ thuật ở bên Singapore họ nói là họ sẽ cải tiến cái thanh taskbar này để nâng cao cái trải nghiệm của người dùng lên hàng đầu, và người ta sẽ tập trung mạnh vào những cái thao tác và những cái định hướng của kỹ sư QS hay sử dụng. Ok, bây giờ chúng ta sẽ cùng đi vào cụ thể. Các bạn có thể nhìn thấy ở đây là thanh taskbar này gồm có 7 phần chính: Start, Project Setting, BIM Model, rồi Identify, Draw, View và Quantity. Chúng ta sẽ đi lần lượt. Đầu tiên là ở mục Start, tức là khi chúng ta mở phần mềm lên là mặc định nó sẽ ra cái cửa sổ Start này. Chúng ta có thể New, đó, mở một cái file mới theo tiêu chuẩn Việt Nam này, đó, rồi đặt tên file, chọn đơn vị là Metric hay là Imperial, là Met hay là Inch. Rồi chúng ta có thể chọn các cái thông số này ở đây, hoặc là chúng ta có thể vào phần setting và chỉnh sửa lại sau, hoặc là chúng ta có thể open, mở một file mà một cái dự án mà chúng ta đang làm, đó. Save as hay là close thì cũng giống như các phần mềm khác thôi. Về phần languages thì về mặt ngôn ngữ của cái phần mềm này thì KiwiCode hỗ trợ 4 thứ tiếng nhé. Đó là tiếng Mỹ, tiếng Canada, tiếng Úc và tiếng Anh, và không hỗ trợ tiếng Việt các bạn nhé. Đó, không hỗ trợ tiếng Việt. Bây giờ tôi sẽ mở cái dự án của chúng ta lên, cái dự án One TV này. Đó, thì chúng ta quay lại mục Start. Ở phần Unit, đó là phần đơn vị. Ở đây các bạn có thể tùy chỉnh theo đơn vị Inch của Mỹ hay là Inch của Anh, hay là đơn vị mét tiêu chuẩn. Đó, ở đây các bạn có thể chọn decimal separator và thousands separator. Đó là cái sự phân biệt dấu chấm với cả dấu phẩy ở trong cái chữ số thập phân thôi. Đây, ở đây nó có preview này, nghĩa là dấu chấm hay dấu phẩy thì sẽ phân cách giữa hàng trăm với hàng nghìn đấy, hoặc là sẽ phân cách cái chữ số thập phân đó. Đó. Ở phần option này thì có một số cái các bạn có thể lưu ý, đó là ở mục file thì đó là cái auto save. Ở đây các bạn đang để 20 phút thì sẽ, ở đây là tôi đang để 20 phút là sẽ nhắc nhở auto save một lần. Đó. Và ở đây chúng ta có cái link file backup. Cái file backup này chúng ta có thể chọn một cái thư mục mà chúng ta sẽ dùng nó làm cái thư mục backup. Đó. Và các bạn biết là, các bạn nhìn đây là file backup của chúng ta sẽ giữ ở đây từ 1 đến 14 ngày, chúng ta có được quyền tùy chọn. Ở đây tôi đang để là file backup chỉ giữ trong vòng 3 ngày thôi. Nó là element display, đó là cái màu sắc hiển thị của nó và cái độ trong suốt. Đó. Màu sắc hiển thị các bạn có thể tùy chọn một cái màu sắc mà mình muốn. Pie cap này là đài cọc này. Đó. Các bạn có thể chọn một màu sắc tùy ý mà mình mong muốn. Rồi là cái phần opacity này là cái phần là nhìn xuyên thấu á, là phần trong suốt đấy. Đó, các bạn có thể tùy chọn theo ý mình. Sau đó là phần entity display. Cái này nó chỉ là cái hiển thị mặc định ban đầu của các cái cấu kiện thôi, tắt hay bật thôi, nó không quan trọng lắm. Draw setting thì đây, ai dùng AutoCAD thì đã biết rồi, là cái pick box này là kích thước của cái đầu con chuột khi mà ta pick chọn một cái gì đấy. Ở đây style, ở đây cái style của cái chữ tôi đang để 12, và cái màu background ấy, tức là cái màu nền của phần mềm ấy, tôi đang để là màu đen. Đây, black hoặc là custom thì đều là màu đen hết. Đó. Sau đó là phần slab finding, phần này thì các bạn không cần phải chú ý lắm đâu, vì nó chỉ là một số cái thông báo, một số cái hướng dẫn. Đây, bạn có thể nhìn thấy là nó là principle description, tức là một số cái mô tả nguyên tắc mà cái phần mềm KiwiCode này nó quy định thôi. Ở phần shortcut key, nó là những cái từ viết tắt, tức là những cái nút lệnh ấy, những cái phím tắt ở trong phần mềm thì các bạn có thể xem ở đây, và các bạn có thể thuộc hoặc không, bởi vì bình thường thì cũng có thể dùng các cái thanh công cụ ở bên trái này, không cần phải nhớ phím tắt. Nhớ phím tắt thì nó sẽ giúp cho các bạn thao tác nhanh lên thôi. Đây là cái điều khoản sử dụng phần mềm. Đấy. Ok. Sang tab thứ hai, đó là tab Project Setting. Đây, thì ở đây có hai cái nút này. Đầu tiên là nút Project Information, đó là các cái thông tin của cái phần mềm này. Thì
ở trong cả cái bảng này chỉ có một thông số duy nhất mà các bạn cần phải chú ý và bắt buộc phải điền, đó là phần nổi bật xanh này, ground elevation này. Nó là cái code, nó là code cao độ mà sẽ quy định rằng đâu sẽ là code mặt đất. Đó, thì hiện nay mình đang để là code 00 chính là code mặt đất. Đó. Các bạn sang tab floor setting. Ở đây các bạn có thể set đây. Ở đây các bạn có thể set các cái code của từng sàn một. Phần mềm Cubicode này các bạn phải setup khi bắt đầu vào một dự án, các bạn bắt buộc phải setup các cái code cao độ của từng tầng này trước, và sau đó các bạn mô hình ở trên từng cái cao độ code sàn này. Đó. Cái đây chính là code 00 mà nãy mà ở bên này mình vừa mới chọn đây, code 00. Nếu như trong trường hợp mà các bạn là cái dự án của các bạn ấy, nó có cái code mặt đất ấy, nó không phải là 00 mà nó là dương 0.5 m chẳng hạn, thì các bạn sẽ để đây là dương 0.5 m. Thì khi sang bên đây, chỗ này nó sẽ là dương 0.5 m. Đó. Các bạn có thể chèn thêm các cái sàn ở trong cái bảng này. Sau đó là nhập cao độ từng tầng vào đây. Đó. Ở dưới này thì nó là mác bê tông. Các bạn có thể điền ở đây trước, hoặc là vào trong dự án chúng ta mô hình đâu chúng ta điền luôn mác cũng được. Không thì các bạn điền luôn mác bê tông ở đây. Phần móng thì mác bê tông là bao nhiêu, dầm mác bê tông là bao nhiêu, cột mác bê tông là bao nhiêu, các bạn có thể chọn ở đây. Đó. Chọn mác mặc định cho nó ở đây. Đó. Sau đó là chúng ta sang tab BIM Model. BIM Model thì gồm có 3 cái group chính. Group đầu tiên là group IFC, nó giúp chúng ta export, import và tính toán khối lượng cho các cái file IFC. Thì file IFC thì bạn nào chưa biết thì file IFC đó là một file sử dụng chung mà các phần mềm BIM đều sử dụng các file IFC này. Ví dụ như là Revit hay Navisworks hay là ArchiCAD, thì chúng ta làm xong chúng ta xuất nó sang file IFC, và từ file IFC chúng ta mới nhập nó vào trong cái phần mềm Cubicode này. Đó. Thì phần BIM check model thì các bạn sẽ dùng nó để check các cái cấu kiện xem nó có va chạm hay xung đột với nhau hay không. Còn ở cái nút này thì các bạn sẽ xem các thông tin về cái file BIM đó, từng cái thông tin của từng cấu kiện hay là ID gì đấy. Nếu xuất từ phần mềm Revit sang, phần này là phần xem khối lượng của các mô hình BIM. Đó. Còn cái group Cubic Model này là các bạn sẽ import và export cái file Cubicode này ra. Chúng ta có thể nhập, ví dụ như là có người sẽ mô hình cái phần structure riêng, có người sẽ mô hình cái phần architect riêng. Xong xuôi thì chúng ta có thể dùng file structure và chúng ta đút vào trong cái file architect. Đó. Phần save as picture này thì chúng ta sẽ chụp ảnh màn hình thôi. Ví dụ chúng ta đang quay như thế này, chúng ta muốn chụp lại cái ảnh này, chúng ta lưu thì chúng ta chụp thôi. Đó, chúng ta sẽ lưu cái ảnh này vào thế thôi. Sang tab thứ tư đó là tab identify. Đây, đó là tab identify. Thì ở group select này chúng ta ở cái group select này chúng ta có cái nút select, có nghĩa là chúng ta chuyển sang cái chế độ chọn. Ví dụ như là tôi muốn chọn cột chẳng hạn, đó, thì tôi để ấn vào chế độ select, sau đó tôi kích vào phần cột, tôi sẽ được chọn các cái cột. Đó. Các bạn chú ý là phần mềm Cubicode này ấy, các bạn chỉ có thể thao tác ở trên một loại category, có nghĩa là khi mà tôi kích vào cột này là tôi dí chuột vào cột thì cột nó mới sáng, tức là chúng ta chỉ có thể thao tác với các cái cấu kiện nằm trong cái phần là phần cột được thôi. Còn nếu mà tôi chuyển sang wall, phần tường, thì tôi lại chỉ thao tác được với những phần tường thôi. Đấy, tôi dí chuột vào phần tường thì nó lại sẽ sáng lên như này. Tức là chúng ta sẽ được quyền thao tác chỉ ở trong các cái từng loại cấu kiện như này thôi. Ở đây có một công cụ hỗ trợ chúng ta select nhanh hơn, đó là công cụ này, đó là công cụ batch. Đó, chúng ta có thể chọn tất cả tường một lúc. Ok, đó, các bạn thấy đấy. Hoặc chúng ta chỉ chọn 2 loại tường này thôi. Đấy, mà chúng ta không chọn hết. Những loại này là chúng ta không chọn này. Tiếp theo là công cụ Draw. Ở đây chúng ta có thể vẽ theo cat line, hoặc là vẽ theo đường cong, đường thẳng, đường vuông ở đây, hoặc là vẽ theo những cái quy định, hoặc là vẽ theo một số cái tính năng khác của phần mềm Cubicode. Thì cái vẽ theo đường cat này thì các bạn phải import file cat vào nhá. Các bạn import bằng cách này. Đó, nhập cái file cat vào. Đây, nhập cái file cat vào. Đó, nhập cái file cat vào. Rồi các bạn vẽ ở trên cái nền file cat này. Sang cái group modify thì nó như là một số cái thao tác ở trong các cái phần mềm khác thôi. Nó extend hay trim hay xoay hay move hay là break hay merge, nghĩa là phá khối ra hay nhập khối vào. Mirror là đối xứng. Align, cái align này thì giống như là align ở trong phần mềm CAD thôi. Speed là cắt, sẽ dùng cho khi bạn cắt dầm, cắt sàn. Đó. Rồi enclose là các bạn sẽ dùng nó để đóng một cái đường vẽ khép kín.
Sau đó là bây giờ đến phần Manage Draw. Thì ở đây là sẽ dùng toàn bộ cái group này sẽ dùng để manage cái phần bản vẽ mà tôi import vào đây. Các bạn có thể để ý thấy là các cái nút này, 5 cái nút này tương ứng với cả những cái nút ở đây. Relocate này, ở đây cũng có relocate này. Đó. Hay là scale drawing thì đây cũng có scale drawing này. Đó. Nó chỉ là những cái công cụ để tôi làm việc với cả là file kết thôi. Sau đó là đến phần identify. Ở trong cái tab identify này các bạn chỉ cần chú ý hai thứ, đó là phần identification option, đó là phần chúng ta sẽ thiết lập cài đặt một số cái sự nhận dạng của phần mềm KiwiCode đối với cả cái file kết. Cái này thì vào trong dự án tôi sẽ trình bày cụ thể. Và cái thứ hai đó là cái element schedule, đó là cái ví dụ như khi mà các bạn làm về phần cửa, door hay window ấy, thì các bạn có thể import một cái bảng, các cái bảng liệt kê về cửa, sổ hoặc cửa đi vào đây, thì phần mềm KiwiCode sẽ hiểu là sẽ tự động hiểu những cái cửa nào chúng ta vẽ ở đây nó tên là gì và nó kích thước bao nhiêu. Và đến phần cuối cùng đó là phần vẽ. Phần này thì các bạn có thể thấy là đối với mỗi một cấu kiện chúng ta sẽ có một số thanh công cụ khác nhau. Khi tôi tích vào một cái công cụ vẽ nào đó, ví dụ như công cụ vẽ cột, thì các cái group select, draw, modify, manage drawing và identify là giống hệt nhau. Chỉ có phần cuối này là khác nhau, đó là phần nó đi theo từng cái loại thao tác, từng loại cấu kiện mà chúng ta vẽ. Đấy, nếu tôi ấn cột thì nó sẽ ra cái này, mà nếu tôi ấn tường thì nó sẽ lại ra cái này. Đó. Nếu tôi ấn dầm thì nó lại chọn một loại dầm thì nó lại ra cái khác. Đó, những phần này là giống nhau. Thì khi đi vào dự án thì tôi sẽ chỉ cho các bạn biết là từng công cụ này sẽ vẽ đối với từng loại cấu kiện này là như thế nào. Tiếp theo là sang cái tab draw. Tab draw này là tab vẽ. Thì phần select này nó cũng giống như thế thôi, phần draw này nó cũng giống như thế thôi, modify thế thôi. Ba cái mục này là tất cả là ở hai cái tab này là đều giống nhau. Đó, chỉ có ở cái phần cuối này là khác nhau thôi. Ví dụ như cái tab draw này là dùng để vẽ và hiệu chỉnh những cái cấu kiện mà chúng ta đã vẽ. Ví dụ như là đối với phần cột thì các bạn có thể thấy thanh công cụ ở đây nó đã được đổi tên là cột, và đây sẽ là những cái thao tác đối với cột. Đó, hoặc là nếu để là tường thì thanh công cụ ở đây nó sẽ thay đổi là những cái công cụ đối với tường. Đó. Tiếp theo là đến cái phần advanced. Advanced này thì các bạn sẽ có cái nút copy by floor, tức là các bạn vẽ xong tầng 1, các bạn muốn copy lên tầng 2. Ví dụ như tầng 2 gần giống tầng 1 thì các bạn không cần phải mô hình lại mà các bạn sẽ copy từ tầng 1 lên. Đó, các bạn sẽ chọn các loại cấu kiện này và các bạn sẽ copy lên to other floor, tức là lên một cái sàn khác. Đó. Join này là để nối các cái loại cấu kiện với nhau. Major distance là cái công cụ là dim của chúng ta đấy, là công cụ dim, là chúng ta dim. Đó, 1125. Đó. Công cụ ở đây có một cái công cụ khá quan trọng, đó là công cụ này, công cụ convert là element. Thì khi chúng ta có thể convert các cái loại cấu kiện, chúng ta có thể convert các loại cấu kiện. Ví dụ ở đây là tôi có phần dầm. Đây, phần dầm mà tôi muốn convert nó thì tôi sẽ kích chọn một hoặc nhiều gì đấy và tôi convert element. Đó là đây nó đang là dầm bình thường, tôi có thể convert nó sang một loại khác, đó là loại ground beam, tức là dầm dưới móng. Thì dầm dưới móng và dầm tầng trên sẽ khác nhau đúng không? Từ cái mặt chịu lực cho đến cái mặt khối lượng, chúng ta sẽ không tính toán khuôn đáy của phần ground beam. Đó, convert cho tác dụng như vậy. Và phần advanced này thì các bạn sẽ dùng, các bạn hầu như cũng sẽ không dùng nhiều lắm đâu. Các bạn có thể là như tôi hay dùng cái phần show direction. Đây, nó là nhìn, là sẽ show ra cái hướng của cái cấu kiện. Tức là đây là một cái dầm thì chúng ta cần phải biết đâu là đầu dầm và đâu là đít dầm, đâu là cái start này và đâu là cái end ấy, của cái dầm. Đó, chúng ta cần biết cái này để mà chúng ta hiệu chỉnh cái này cho nó chuẩn. Đó. Còn đây các bạn có thể tìm các cái cấu kiện này, đó, search để tìm các loại cấu kiện ở trong cả một dự án lớn, ví dụ thế. Sau đó là đến cái tab cuối cùng, đó là đến cái group cuối cùng, đó là group check. Các bạn sẽ dùng nó là để check các cái va chạm, rồi check những cái lặp hoặc là những cái mà gọi là các cái cấu kiện vẽ bị trùng nhau. Đó, thì như ở đây của tôi là không có một cái lỗi xảy ra hết, còn nếu có lỗi xảy ra nó sẽ ra một cái bảng là những cấu kiện này là đang bị overlap lên nhau ấy, tức là đang bị đè lên nhau ấy, là bị trùng ấy. Đó. Tiếp theo là đến tab view. Tab view này thì cái bài tiếp theo sẽ là một bài mà tôi sẽ nói riêng về cái tab view này. Tab view này thì ở đây chúng ta có thể ấn các thao tác cũng được, hoặc không chúng ta có thể dùng các cái nút ở đây cũng được. Phần cuối cùng là phần quantity.
ở trong cái tab này nó chứa những thứ giá trị nhất của cái phần mềm này. Giá trị của phần mềm QB Code này không phải là ở khoản dựng hình, bởi vì dựng hình của nó mà mang ra đọ với Revit hay là mang ra đọ với ArchiCAD thì thua xa. Cho nên là giá trị của nó nằm ở cái mục tính toán khối lượng. Đó, thì cái group select thì tôi không cần nói lại nữa. Ở trong cái group measurement ấy, chúng ta có hai cái nút rất quan trọng. Đầu tiên đó là nút measurement setting. Đó là chúng ta sẽ setting chung cho từng loại cấu kiện và từng cái loại category ở đây. Đó, từ nãy giờ từ lúc tôi mở phần mềm đến bây giờ đã là khoảng 20 phút thì phần mềm sẽ tự động hỏi là ông có muốn xếp hay không, thì tôi no. Thì đây các bạn có thể thấy từng loại cấu kiện của chúng ta sẽ có một số những cái nguyên tắc chung. Ví dụ như phần cột ở đây nó là phương pháp tính các cái ván khuôn theo dạng là ván khuôn định hình ấy. Tức là như các bạn biết thì ở bên nước ngoài á, ván khuôn của người ta là ván khuôn định hình, tức là nó có sẵn những tấm mà 1m x 2m hay là 2m x 3m rồi. Nhưng ở Việt Nam ta thì không như thế. Vì thế nên là tôi để cái này về no, not calculate, có nghĩa là tôi không tính toán phần ván khuôn định hình, mà tôi tính toán cho cái mà tôi tính toán là bằng tổng khối lượng. Đây, calculate total quantities. Tôi tính toán tổng khối lượng ván khuôn chứ tôi không có tính ra phân đoạn hay là gì hết. Đó. Thì khi mà cái này mà tôi để không ấy, thì những cái thông số ở dưới này là vô giá trị. Đây, ví dụ như nếu mà bạn chọn cái này mà không phải là không ấy, mà nếu mà là 1 đi. Đấy. Nếu mà các bạn có tính toán thì lúc đấy giờ cái chiều cao của ván khuôn định hình này sẽ được nhập vào đây. Nhưng hiện nay tôi đang để là không tính toán. Đó, tương tự như vậy thì ở đây sẽ có rất nhiều những cái tùy chỉnh. Phần này tôi sẽ nói chi tiết cụ thể ở các phần sau. Đó. Phần sàn này có rất nhiều cái cần phải chú ý này, nguyên tắc tính toán và khấu trừ cho sàn này. Đó. Đến cái nút thứ hai đó là nút rules, đó là những cái nguyên tắc, nguyên lý khấu trừ, giao cắt các cái cấu kiện với nhau. Ví dụ ở đây tôi chọn một cái cột mà giao cắt với một cái rầm. Đó. Thì tôi có những cái nguyên tắc như sau. Đó. Các bạn có thể thấy nguyên tắc khi mà cột giao với rầm, ở đây các bạn có thể nhìn thấy khấu trừ phần rầm từ ván khuôn của cột. Đó, thì tôi đang để là khấu trừ khối lượng của rầm mà nó chiếm chỗ. Đó. Hoặc tương tự các bạn có thể cho cái slab mà nó giao với cái rầm. Đó, nó giao với cái rầm. Thì bạn có thể thấy ở đây đó là khấu trừ phần thể tích của cái ground slab, tức là cái phần sàn ở dưới, sàn mình gọi là sàn ở dưới tầng 1 á, hay là ở miền Nam gọi là sàn của tầng trệt á. Thì ở đây nó có rất nhiều những cái nguyên tắc để thiết lập, thì tôi sẽ nói cụ thể ở trong những cái bài sau, vì nó rất nhiều các trường hợp giao cắt: cột giao rầm, cột giao sàn, cột giao tường, rầm giao tường, rầm giao sàn. Nó rất nhiều các trường hợp. Cái nút calculate này thì mọi người đã đều biết rồi, khi ấn thì nó sẽ tính toán toàn bộ khối lượng của cả cái công trình. Tiếp theo là đến các cái nút view này. Tiếp theo là đến các cái nút view này thì các cái nút view này thì mọi người đã được thấy khi mà tôi trình bày ở cái video trước. Ở cái video trước, phần lock và unlock này thì nó cũng đơn giản thôi. Nó là khi mà tôi tính toán xong một cái loại cấu kiện nào đó mà tôi tránh cái việc bị thay đổi hoặc là bị chỉnh sửa nhầm vào khối lượng của nó thì tôi khóa nó lại, hoặc tôi muốn mở nó ra thì tôi ấn mở nó ra. Nó đơn giản thế thôi. Và các bạn cần phải chú ý đó là ở phía dưới chân này là chúng ta có 3 cái tab: Modeling, BQ và Report. Đây là 3 không gian làm việc khác nhau. Và các cái thao tác của chúng ta cũng sẽ khác nhau khi ở 3 cái môi trường này. Môi trường đầu tiên đó là môi trường Modeling, chính là môi trường mà chúng ta vừa mới làm chúng ta vừa mới nói tất cả mọi thứ xong. Môi trường thứ hai là môi trường BQ. Nó là môi trường mà để các bạn thiết lập các cái bảng biểu để cho bảng BOQ. Và thứ ba đó là cái môi trường Report, đó là chúng ta sẽ xuất toàn bộ khối lượng bản báo cáo thông qua cái phần này. Đó. Đó, các bạn có thể thấy chúng ta sẽ xuất khối lượng qua các cái phần này, sẽ tùy chọn ở đây. Đây. Chúng ta sẽ tùy chọn ở đây. Đó. Xuất ra như thế nào, chọn các cái loại thông số nào để mà xuất ra file Excel. Cuối cùng chúng ta có thể xuất nó ra file Excel và in. Ok, clip này cũng khá là dài thì các bạn đã hiểu được tổng quan về các cái thanh công cụ của phần mềm QB Code này. Tôi xin tạm dừng bài này ở đây. Và bài sau tôi sẽ bắt đầu nói về chi tiết các cái công cụ của phần mềm.